dễ dàng phân biệt giống các loại cây gỗ quý trong tự nhiên thông qua đặc trưng về ngoại hình. 1. Hoàng đàn. Nguồn gốc của hoàng đàn là ở Lạng Sơn. Lá cây hoàng đàn có tán rộng, nhiều cành mảnh, dẹt mọc ra và rũ xuống. Lá của loài cây này có hình vẩy và nhọn, nhỏ, có nhiều tuyến dọc. Các tuyến lá này mọc thành từng đôi và áp sát vào cành. 2. Đàn hương. Đàn hương có lá nguyên, dày, mọc đối, hình trứng hoặc hình mũi mắc. 3. Sưa đỏ. Lá cây sưa đỏ mọc so le, không có lông, lá chét hình bầu dục hoặc trái xoan, chóp nhọn, ngắn, có 9 đến 10 cặp gân nhỏ ở cuống lá. Ngoài ra, khi vỏ nát loại lá này, nó sẽ có mùi hăng hắc. 4. Trác đỏ. Đặc điểm hình thái nổi bật của cây trác đỏ là lá của cây trác đỏ có hình dạng lá kết lông chim, mọc cách nhau, có kích thước dài khoảng 15-20cm. Cuống lá dài khoảng 10-17cm và mang từ 7-9 lá chét. Lá có hình trái xoan và đầu lá nhọn dần. 5. Ngọc am. Ngọc am có tán lá rậm rạp, thường có các cành nhỏ sắp xếp thành mặt phẳng, rủ lòng thòng, bao gồm các chồi non màu xanh lục tươi, rất mảnh rẻ, hơi dẹt. Các lá áp ép dày đặc, dài 1-2mm, nhọn đầu, nhưng tới 5mm tại các chồi to, các đôi lá bên gập lại mặt đối mặt, đè lên các phần cuống của các đôi lá mặt, gợn làn xa trục. 6. Gỗ vụ. Cây vụ mọc rải rác trong rừng rậm nhiệt đới thường xanh, ưa mưa hay mưa mùa ẩm. Lá kết lông chim một lần, lá chét 4-5 đôi, hình bầu dục, chết ra, nhắn, cuống lá chét dài khoảng 5mm, lá bắn hình tam giác, lá đài phủ đầy lông nhung. 7. Gỗ cẩm lai. Lá cẩm lai mọc dạng kép lá lông chim, chiếc lá hình trái xoan, phần đầu lá nhọn, cuống lá dài 10-17cm. Cành của cẩm lai phân nhánh tốt, nên khi trưởng thành tạo nên tán lá rộng, xòe như hình chiếc dù rất đẹp mắt. 8. Gỗ pơ mu. Các lá của cây pơ mu được sắp xếp trong các hệ thống cành nhánh nhỏ bằng phẳng, với các nhánh cây nhỏ nằm trên một mặt phẳng. Lá trên các cây trưởng thành mọc thành các cặp chéo chữ thập đối, các cặp so le không cách nhau đều đặn. Mong rằng video này đã cung cấp cho các bạn những kiến thức bổ ích. Hãy đăng ký kênh để đón chờ những video sắp tới. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.